đi thằng Hoàng nó giúp rồi. Tao chỉ bảo mày đi bảo thằng Hoàng thì hổ tao giúp con trâu thôi. Làm 20 mâm là hợp với hoàn cảnh rồi, sau lại làm thêm hẳn 70 mâm nữa. Mẹ mà tổ chức linh tinh như vậy á, con nghĩ cái tiền mừng với cái tiền chi á chắc không đủ để trả đâu mà. Thì bây giờ con đi giúp mẹ lấy con trâu để khi mẹ cưới xong là lấy tiền mừng thì trả. Cái chuyện đám cưới của mẹ con đã nói rồi, con chỉ giúp mẹ con lợn thôi. Bây giờ mẹ muốn tổ chức to hay nhỏ hay là tổ chức bao nhiêu mâm, 100, 200, 300 mâm con không liên quan. Bảo con là lấy trước cho mẹ thôi mà. Sau khi đám cưới xong là mẹ bóc con Vi xong là mẹ trả con luôn thôi. Ơi, dậy đi. Đi đi vợ ơi, Đến ngày cưới tới nơi rồi sao lại ngủ thế? hơi mệt một tí. Đi chuẩn bị lo các thứ, con trâu còn chưa có đây. À, Ấy dậy đi. Ôi sao ngủ thế? mệt quá. Sắp đến ngày cưới tới nơi rồi còn ngủ khi khi này có mà. Đấy, không ngủ nữa, dậy đi để bàn nhau xem là còn lợn thì thằng Hoàng nó cho rồi. Ừ, Thế còn mua trâu hay là mua bò thì tính toán xem. chắc mua trâu thôi. Cũng xem lượng khách nó như nào đã, rồi lấy con to con bé xem, nhìn thấy trâu rồi. Nhưng mà bây giờ đang tính xem nó như nào đã, lượng khách đã. Thế cho 100 mâm đi, cho chồng mở mày mở mặt với làng xóm. À, thế vợ cũng biết suy nghĩ đấy, cũng muốn tốt cho chồng đấy. Chồng cũng rất cảm ơn vợ. Được rồi, vợ muốn tầm đấy mâm thì chồng cũng sẽ đi tìm con trâu to to một tí. Bây giờ lợn thì thằng Hoàng nó cho rồi, còn trâu thì mình lấy con to to một tí. Nhưng mà hai món này thì chắc cũng ít quá. Đấy, xong là hay là mình mua khoảng gà thiến nữa. Rồi. Xong là ngoài ra còn cá mực nữa, các thứ nữa. Bởi vì khách của chồng nó khách VIP mà. Như là cái đấy thêm hải sản nữa là gà thiến thêm gì. hải sản nữa. Đúng rồi. Vợ nói thế là chắc phải làm khoảng 100 mâm đấy. Xong là chồng còn chưa mời hết bạn bè của chồng đấy. Bạn bè của chồng ngoài huyện còn chưa mời được ai đấy. Còn thuê cả dạp này, MC này, DJ này. Xem nữa, bố trí xem nếu mà đất đai nào còn thuê ca sĩ về hát nữa, cho cả cái làng này biết Mạnh lấy vợ là không phải đơn giản đâu. Đáng một khi cưới mình phải nhộn nhịp chứ. Đúng rồi. Còn các thứ thì thức ăn thì mình lấy trước. Sau khi mình cưới xong mình lấy tiền cưới đi trả. Nếu mà không đủ ấy thì mình lại bán một thổ đất. Đằng nào mình cũng bán đất, lấy xe bán tải mà. Đấy, lại trả thêm cái món đấy là cho nó xong. Được rồi, chắc phải như thế thôi. Bây giờ làm 100 mâm ấy, chồng cũng sẽ mời thêm người. Bây giờ vợ chắc vẫn còn người mời đúng không? Hôm nọ là chồng hay hạn chế mời ít khách của vợ. Bây giờ vợ cứ thoải mái mời khách của vợ đi, mời thoải mái đi. Rồi em lại biết thêm mời tiếp mà, lại mời thêm khách. Rồi. Thì cưới thì mình ra cưới đi cho nó thật to vào. Đúng rồi, làm to to vào. Đời người làm một lần thôi. Đúng rồi. Thằng Hoàng ấy, thằng con rể ấy, biết nó có hộ được con trâu thì tốt nhỉ, để con lợn rồi. Giờ hộ được con trâu nữa là chuẩn bài đấy. Vợ xem thế nào, gọi điện cho con gái, bảo con gái hộ tí. Như con Khánh ấy, phải biết nói cơ, không nó cứ phản đối ấy. Cái đứa này ấy. Thôi, nó giúp mình được con lợn rồi. Còn trâu thì mình vợ chồng mình khắc tự đặt lấy thôi. Nếu mà mình cưới xong ấy, không đủ tiền ấy, mình bán một thửa đất thì bán một thửa đất đi trả cũng được mà. Vợ cứ nói chồng thừa. có nhiều đất mà. Biết là nhiều đất rồi, nhưng mà mình được thêm cái gì, nó giúp được cái gì thì mình hay cái đấy, mình đỡ một khoản, mình còn chi phí nhiều nữa, nhiều cái nữa.
Cố mà lên mà xem gọi điện nó lấy lòng nó tí. Dạo mấy dạo trước chồng lên muốn lấy lòng lắm, nhưng mà hai đứa nó toàn nói thôi, chả lấy lòng được. Giờ ngoài ngoài vợ là không ai lấy lòng được hai thằng đứa nó đâu. Bây giờ giúp được gì thì giúp, nó cho cái gì thì mình lấy cái đấy. Nếu mà nó giúp trước thì mình cưới xong mình trả nó thôi, chứ mình không lấy không của nó làm gì. Chứ thằng này lấy không của nó cũng khó. Má cứ hỏi thử nó xem giúp trước được con trâu không, là cưới xong là mình lấy tiền mừng trả nó thôi, mình không lấy không của nó đâu. Con lợn thì nó giúp rồi, mình nhận rồi. Còn con trâu ấy, nếu mà nó lấy cho trước thì tốt, sau này xong là cưới xong là mình vẫn trả tiền nó, tiền con trâu ấy, chứ mình không lấy không của nó làm gì đâu. Bây giờ thế này, trước mình mới vợ chồng mình mới bàn nhau làm 30 mâm thôi. Bây giờ mình làm hàng trăm mâm đi thì nó giúp con lợn rồi. Bây giờ mình làm to này mình định bảo nó giúp con trâu nữa nhé. Xem cứ hỏi nó xem. Không có là vợ chồng mình lại đi lấy cái đồ các thứ hải sản các thứ gạt hiến, hoặc là còn em chi Không bạc nữa. Thế là mình cũng nhiều quá thì mình bây giờ mình đi về vợ chồng mình mãi mình lên mình hỏi nó giúp con trâu nữa. Vợ chồng mình chỉ biết lo là hải sản gạt hiến các thứ phong bạt NC thì vợ chồng mình lo bằng này. Đấy, còn con trâu thì phải nhờ thằng Hoàng giúp. Cứ bảo nó xem giúp được không? Hay là không? Dạo này nhà mình sắp cưới, bọn trẻ con đến chơi đông phết đấy. Nó lại thì ngày vui thì bọn nó lại đến đấy. Trẻ con đến nhà là vui đấy. Kiểu nhà khác có khách nhiều đấy. Nhá, xong là xem bảo xem cứ hỏi nó đi. Xong là xem nó hộ được cái gì không. Bây giờ mình làm to thì mình phải nhờ nó tiếp. Đi lấy con trâu nữa. Đúng rồi đấy. Mình kiểu mình còn lo nhiều cái nữa, còn hải sản này, gà thiến này, không bạt nữa, MC nữa, nhiều cái lo quá. Cố bảo nó xem lo được cái gì, không bảo nó hộ. Rồi để em khác bảo. Chồng cũng nghĩ nhiều cái, đau hết cái đầu, mệt quá này, phải về nó ngủ một giấc. Cũng mệt đấy. Nó nhiều đầu óc bây giờ cũng căng thẳng phết đấy, đám cưới này. Thế chồng ở nhà, chồng đi mua thêm mời về, chồng là biết thêm mời xem khách nhá. Rồi. Còn vợ là lên nhà thằng Hoàng. Chồng là giúp thằng Hoàng làm việc mấy ngày, lấy lòng nó để nhờ nó giúp con trâu. Cũng được. Vợ cũng phải lên giúp nó làm việc một tí, xong là dần dần thì bảo nó giúp, nó mới giúp đấy. Không mà lên ngồi bảo thẳng nó không giúp đâu. Rồi, biết thế. Xong là chồng ở nhà, chồng hắc lo cái khoản thiếp mời, vợ không phải nghĩ đâu, vợ cứ đi làm hộ nó, xong là nói chuyện với nó nhiều một tí, tâm sự với cái Khánh nhiều một tí, nó mới ủng hộ hai vợ chồng mình, không là nó mới bảo thằng Hoàng giúp đấy. Hoàng này nó tốt thôi. Đấy, con Khánh thì nó hay phản đối. Lên nói chuyện với con Khánh nhiều một tí, bảo mẹ bây giờ cũng sắp cưới rồi, con cố đồng ý cho mẹ đi cuộc hôn nhân này, thằng nào nó cũng sắp xảy ra rồi. Cố bảo Khánh, xong là bảo Hoàng giúp mẹ trước con trâu cũng được. Đấy, trước mắt là như thế. Bây giờ như thế này nhá chồng nhá. Chồng ở nhà chồng đi lấy máy về phát hết cái chỗ lăng sau nhà này. Nó rầm rạp quá, xong là quét dọn cho nó sạch đi, lá cây các thứ đốt cho nó sạch sẽ. Xong chồng đi lấy thiếp mời về, biết thêm khách, đi đặt phong bạt, xong là đi bảo NC trước đi. Không có thì đến giờ thì mình đi lấy, mình đi bảo thì người ta lại có nhiều việc không về được. Rồi. Ở nhà thì anh lo từng này việc. Còn em lên nhà thằng Hoàng thì hộ thằng Hoàng làm việc, lấy lòng thằng Hoàng, trong hộ nó giúp con trâu nhé. Vợ cứ lên giúp thằng Hoàng với cái Khánh làm việc đi. Nhưng mà làm việc thì làm việc phải giữ gìn sức khỏe nhá. Sắp cưới đến nơi rồi, không được làm cái việc nặng quá, lúc đấy lại ốm nhà là không cưới được đâu đấy. Phải lên phải để ý đấy. Rồi việc đấy em lo. Còn việc nhà thì với lại việc linh tinh là chúng ta sắp xếp được. Vâng, rồi. Cái đấy không lo đâu. Nên xem cái Khánh với thằng Hoàng ấy, xem bạn bè nó có nhiều. Xong lại bảo nó quen biết nhiều nữa, xong lại mình cũng bảo nó mời khách của nó luôn.
cho nó đông, đằng nào cũng làm nhiều mà. Đấy, cố lên giúp nó làm việc. Nhưng mà lên đấy nói chuyện với con Khánh nhiều một tí, Giờ em nó đỡ phản đối đấy. thế vợ sẽ nói với hai vợ chồng Hoàng là mình bây giờ mình lại làm 100 mâm. Rồi. Xong là mình sẽ làm việc giúp nó, lấy lòng nó, bảo nó giúp con trâu. Đúng rồi. Thế thôi anh ôm mình mà chồng ở nhà nhá. Vợ đi luôn đi. Rồi đi luôn đi, đi giúp nó đi. Đi giúp nó. Nói chung là cũng tranh thủ làm tí việc nhà đấy. Việc gấp gáp quá rồi, cưới sắp đến nơi rồi. Anh Chiến ơi. Dạ. Ra đây bảo này. Vâng. Đây nhá, toàn bộ cái sắt chạy dầm này nhá, chạy móng này nhá, tí nữa là trước lúc đổ bê tông xuống đây là anh phải kê hết tất cả cái gầm sắt này này. Vâng. Là không cho nó ép hẳn vào cái tường này nhá. Vâng. Ép hẳn vào tường này là không có lượt bê tông bao ở đây, là mai nó chỉ hết cái lớp gạch xay này, nó chỉ là đối bên ngoài thôi, anh hiểu không? Vâng, vâng. Đây những cái chỗ nó ăn vào đây này. Vâng. Là kiếm ngay một hòn đá sỏi về, mình xà beng cậy nó ra thế này. Vâng. Rồi chèn một sỏi vào như này cho nó đều nhau. Rồi. Hiểu không? Anh hiểu chưa? Hiểu rồi. Nhớ anh mới đi theo em nhận công trình đầu tiên, anh giao cho anh ấy. Vâng. Cái công trình đầu tiên cho nên là em phải sát sao anh một chút. Vâng. Đây có mỗi cái chỗ này thôi, là mai xây lên đến đâu rồi tôi bảo đấy. Đây nhá, chỗ này này. Chỗ này nhé, ví dụ như chỗ này chẳng hạn nhé, không cần phải bên này với bên này nó khoảng cách bằng nhau đâu, chỉ 19 110, anh hiểu không? Vâng, vâng, vâng. Tí phép chỉnh sau Đấy, trước anh giờ cậy đổ ra thế này, nó sẽ là nói chung nó nôm na thế này. Cái thanh sắt này, tất cả thanh sắt này chạy đây là nó phải có một cái lớp mình đổ bê tông bao quanh cả hai bên này, không thể để cái sắt này trực tiếp nó áp sát vào cái tường này. Tường này được, Xây này được. đúng không? Áp vào tường này là nó chỉ ăn vào đây thôi, sau này là nó sẽ bị rỉ. Cái tường này không thể nào bằng cái lớp bê tông mình đổ xuống đây đâu. Anh hiểu ý tôi là gì? Hiểu rồi, hiểu rồi. Đơn giản nhé, để nói lại cho thật chắc chắn nhé, nói đi nói lại nha. Nó hẳn ép vào đây đúng không? Ép vào đây thì không được rồi. Cái thanh đai sắt này ép vào đây là nó không có cái lớp bê tông kia bao ra ngoài thì cũng không được nhá. Vâng, vâng, tí em sửa sau. Sửa hết đi nhá. Cái này sửa được không? Bằng phải kiểm tra hết, xong là mới cho đổ bê tông xuống nhá. Thì lúc mà đổ bê tông ấy, anh không phải trực tiếp xuống tay làm đâu. Vâng. Anh chỉ đi xem chỗ nào được, chỗ nào không được, chỉnh lại hết chỉ đạo thôi. Với lại là vậy anh em làm. đúng rồi, với lại là dùi thật chắc chắn vào, Dùi đổ ký máy vào. lên dùi ký vào, đừng có làm ẩu quá thì nó bị không khít, nó bị rỗ đấy. Vâng. Nhá. Được, cái này thì làm được. Đâu nãy anh gọi điện cho em bảo là cái chỗ nào gia đình bảo không xây nữa, là chỗ nào? Là chỗ này gia đình bảo thay đổi, thế là thay đổi là phương án làm là chỗ này là không xây nữa, nghĩa là bức tường không xây. Chỗ này để làm cái chỗ uống nước, ngồi uống nước. Nghĩa là xây bức này không xây nữa. Xung quanh vẫn xây. Xung quanh vẫn xây, chẳng qua mỗi chỗ này là không xây. Chỗ này để làm Tường này là không xây nữa đúng không? Lúc ban đầu là theo thiết kế là tường này vẫn xây lên. Vâng, ban đầu thiết kế vẫn xây. Mãi về sau là thay đổi là Tường này không xây nữa. là không xây nữa. Thì gia đình bảo không xây. Thế là nếu mà có sự thay đổi nào là phải báo luôn cho em nhé. Vâng. Không thì lúc mình làm hợp đồng với lại bản vẽ mình làm như thế rồi, sau là có sự thay đổi thì mình lại không nói chuyện trực tiếp với gia đình, mình không cho vào giấy tờ. Lúc mình làm xong rồi gia đình thì bắt bẻ mình bảo là đấy ông làm sai cái thiết kế ban đầu, đấy là mình không chịu trách nhiệm được.
Hiểu không? Vâng. Nhé. Anh đi làm việc tiếp đi. Vâng. Chắc cái này không lệch lạc gì đâu nhỉ. Nói chung cũng không sai mấy đâu. Chỉ có chỉnh mới mấy cái chỗ lúc đổ bê tông ấy. Cái này chỉ cần đơn giản là như thế thôi. Tí này anh chỉ cần lấy cái xe beng về đây này, gậy nó ra, chỉ cần chèn nó vào là được, rất đơn giản nhé. Xe beng chọc xuống 7 nút ra là chèn vào đổ bê tông. Tốt quá.
Khánh ơi, Khánh mày làm ở đây à? Mẹ đi đâu ấy? Mẹ về đây giúp con làm việc đây. Sao mẹ biết con làm việc ở đây? Tao không biết mày làm ở đâu sao tao không biết Thằng Hoàng thuê có nhiều tiền ấy, nó thuê bao nhiêu người khác ở trên kìa. Sao mà mày vất vả thế mà vẫn còn cúi làm thế? Mày chỉ được về đây là về làm cai thôi chứ. Mình chỉ làm cai thôi chứ. Chỉ tay 5 ngón thì mình chỉ về xem thôi. Thằng chồng mày giàu thế này, mày không biết sử dụng. Mày ngu lắm. Anh Hoàng nhà con cũng thuê 6-7 cái máy phát ở trên kia rồi. Nhưng mà con về đây ngồi các bác thì cũng không thể ngồi xem các bác được. Cũng phải làm chứ mẹ. Thôi, mẹ ở đấy cho con. Con cũng nghỉ bây giờ. Con cũng phải nghỉ một lúc mới được. Mẹ ơi, mẹ lên tận đồi với con làm gì hả? Có việc chứ, về giúp con. Mẹ lên đây giúp con á? Ừ. Thắt xong chưa? Chưa đâu, nhiều lắm này. Chủ yếu là phát máy thôi mẹ, không phải phát tay đâu. Chẳng qua là con ở đây với các bác chấm công cho các bác ấy. Nên là con không ngồi không được, thế là con đi gỡ những cái cây nào nó rậm rậm ra thôi. Ừ. Mẹ lên đây giúp con thật á hay là lên đây có việc gì ấy? Mẹ lên đây giúp con mà. Con nghĩ mẹ lười làm việc cái này hay chơi này, con nghĩ mẹ chả lên đồi làm việc với con đâu. Chắc là lên có việc gì đấy phải không? Sao mày nghĩ xấu về tao thế nhỉ? Tao về giúp chúng mày là bởi vì thằng Hoàng nó giúp tao một con lợn thì tao về giúp mày để lấy lòng thằng Hoàng một tí. Sao mày lại nghĩ như thế nhỉ? Đấy, con biết ngay mà. Mẹ phải có lợi thì mẹ mới làm cơ, không thì thôi, mẹ còn lâu mẹ mới làm. Làm cái gì phải có lợi chứ, không có lợi làm làm gì. Thôi không nói nữa, con nghỉ một lúc xong con lại làm đấy. Mẹ cũng đây. Mẹ cũng ngồi nghỉ một lúc đi. Mẹ cũng nghỉ, lên dốc này mẹ cũng mệt. Đi lên dốc có mệt không mẹ? Có mà, mệt đấy. Khánh ơi. Dạ. Mẹ với bố Dường đã bàn nhau rồi. Bàn nhau cái gì hả mẹ? Bàn nhau về cái chuyện đám cưới của mẹ đấy, với bố Dường đấy. Cái chuyện đám cưới thì mẹ với bố Dường bàn thế nào thì bàn thôi, con không biết đâu, con không quan tâm đâu. Mẹ muốn cưới muốn xin thế nào thì kệ mẹ thôi. Cái con này, cái chuyện đám cưới nếu mà tao cưới thì mày phải giúp tao chứ. Mày không giúp tao mày cũng phải bàn cái gì chung với tao chứ. Sao mày nói thì mày chả thấy giúp cái gì cả. Mày là con gái cơ mà. Con làm sao mà giúp được hả mẹ? Con này tao biết ngay mà. Mày không giúp tao được thì cái gì thì thôi, nhưng mà tao vẫn nói cho mày biết. Đấy, bây giờ đám cưới của mẹ với bố Dường ấy, bây giờ không phải 30 mâm như trước đâu. Bây giờ làm to đấy, 100 mâm đấy. Đấy, thì xem mày với thằng Hoàng xem còn giúp mẹ được con trâu không. Bởi vì thằng Hoàng thì giúp được con lợn rồi. Bây giờ còn con trâu còn chưa có. Mà còn cả gà thiễn nữa, hoặc là cá mực nữa. Đấy, phải bù su thêm. Còn cả phông bạc nữa, ông chi nữa, nhiều thứ lắm.
Thế hai vợ chồng mày xem nghiên cứu nào để giúp tao thật được không? Tao chịu ngại thế. Thế này nói này. Thì hôm trước mẹ cưới mẹ bảo là làm có 20-30 mâm hay sao bây giờ làm nhiều thế? Bây giờ phải làm nhiều bởi vì là bố dưỡng mày thì nó chưa cưới bao giờ thì nó muốn làm to. Nó chưa cưới lần nào. Nếu mà làm nhiều mâm thế này thì con không biết đâu. Bây giờ thế này, thế mày đi bàn với thằng Hoàng ấy, giúp mẹ một con trâu nữa. Còn cái thùng bạc với lại em chi, cá chí ấy, thế là bố mẹ khác đi tìm. Hoặc là các thứ khác thì bố mẹ khác tìm. Còn con trâu thì mày bảo thằng Hoàng của mẹ tìm. Bởi vì là bố nó làm thêm 70 mâm nữa cơ. Bây giờ là trước mới 30 mâm, bây giờ là 70 mâm, là 100 mâm. Cũng tương đối to đấy. Thì bây giờ vợ chồng con đã giúp mẹ con lợn hơn tạ rồi. Nhưng mà con thấy mẹ với chú Mạnh ấy làm đám cưới ấy, làm 20-30 mâm là hợp với hoàn cảnh rồi. Sau lại làm thêm hẳn 70 mâm nữa. Con nghĩ đến cái lúc đấy cưới xong chắc không có tiền để trả đủ chi phí đâu mà. Làm gì mà làm nhiều thế. Cái khoản đây ta không lo đâu. Đến lúc cưới xong ấy, lấy cái tiền mừng ấy, khách của bố là toàn khách VIP cơ. Nếu nhiều tiền cho nó khác có tiền thì trả. Làm nhiều như thế con nghĩ chắc không đủ chi phí đâu. Mẹ chỉ làm khoảng 20-30 mâm là được rồi. Nhiều khách thì nó mới kiếm được nhiều tiền chứ con. Chắc là cưới xong là tiền mừng là đủ tiền trả con trâu mà. Không con dư ra thì bố mẹ mới được ăn chơi, mới được dùng. Ôi mẹ, chưa cưới mà mẹ đã bảo là nghĩ kiếm tiền từ tiền cưới rồi. Sao không dư? Khách của bố toàn khách VIP mà. Toàn là khách người thành phố mà. Toàn khách VIP. Con còn lạ gì là chồng của mẹ nữa. Toàn là cái loại đầu đường xó chợ. Có khi đến ăn say xong còn không biết ra phong bì mà. Còn ăn không cho còn về ấy. Làm gì mà có cái chuyện là cứ tính đến là lấy tiền của đám cưới. Có khi ăn xong toàn là cái loại say rượu bét nhè, đến lúc đấy còn đánh nhau còn cũng nên cơ. Ôi giời, con này, đám cưới tao còn chưa diễn ra. Sao mày nói cái điều xui xẻo thế nhỉ? Thôi mày im cái mồm đi. Đám cưới của mẹ còn chưa diễn ra. Mẹ mà tổ chức linh đình như vậy con nghĩ cái tiền mừng với cái tiền chi chắc không đủ để trả đâu mà. Kiểu gì đến lúc đấy còn nợ ngập đầy giường ở đây đâu. Cái chuyện này mày không phải lo. Tao với bố mày tính hết rồi. Chắc là không ôm đâu. Mày cứ bảo thằng Hoàng giúp mẹ con trâu đi. Không, con không giúp mẹ nói với anh Hoàng đâu. Nếu mà mẹ muốn cho anh Hoàng giúp mẹ tự đi mà gặp anh Hoàng ấy. Chứ con không nói giúp đâu. Ôi giời, con mới chả cái gì. Con đợi thì thằng Hoàng nó giúp rồi. Tao chỉ bảo mày đi bảo thằng Hoàng thì hổ tao giúp con trâu thôi. Mai tao cưới xong tao lấy tiền mừng tao trả thôi, nhưng mà cũng không được. Thôi. Nếu mà mẹ muốn bảo anh Hoàng giúp mẹ tự đi mà nói chuyện với anh Hoàng ấy. Con không nói đâu. Thì bây giờ vợ chồng con đã giúp mẹ con lợn hơn tạ rồi còn gì nữa. Bây giờ mẹ muốn đòi hỏi lấy thêm con trâu ấy thì mẹ tự đi mà gặp anh Hoàng đi. Con không nói đâu. Chuyện này con không biết đâu. Thôi bây giờ con nói thế này. Mẹ tốt nhất mẹ cũng tổ chức như lúc ban đầu bàn đi, 20-30 mâm thôi. Con nghĩ bây giờ mẹ tổ chức linh đình như thế kiểu gì cũng cưới xong cũng bị âm cho mà xem. Mẹ tối nay về mẹ bàn với bố Dượng đi, bàn lại đi. Thôi, không bàn gì nữa. Thế con kệ mẹ luôn. Mẹ muốn tổ chức thế nào thì tổ chức. Nợ thì đến lúc đấy con không biết đâu. Đến là lúc đấy mẹ tự chịu thôi. Thế à? Tao lấy chồng là vì mày đấy. Tao mới lấy chồng đấy. Sao lại vì con? Mẹ lấy chồng là việc của mẹ chứ sao lại vì con? Thôi, mẹ đừng nói những cái câu vô lý như thế nữa. Con không muốn nghe đâu. Này,
Tao lấy chồng là tất cả vì mày hết. Đấy, tao mới vội vàng lấy chồng xem là nó sinh được một đứa hai đứa để sau này hai vợ chồng mày với thằng Hoàng ấy không có con đâu. Đấy, tao sinh ra được đứa em nào thì mai sau mới được chồng mày đấy, về già đấy. Thì thằng Hoàng cũng vậy thôi, cũng không có người thân gì đâu, chỉ có mỗi mẹ nuôi ở tận chết bên kia thôi. Thế lấy ai về chồng về già chúng mày? Đấy, tao lấy chồng thì tất cả vì mày đấy. Mày với thằng Hoàng lấy nhau lâu lắm rồi, nhưng mà có thấy mày cái bụng mày to lên đâu, chắc là mày không có con đâu. Đấy, tao mới vội vàng lấy chồng xem để một đứa hai đứa để nuôi hai chục vợ chồng mày về già thì chúng mày nuôi nhau trông nhau. Còn thằng Hoàng đấy mới có ba mẹ nuôi ở tít bên kia cơ, nhưng mà cũng thấy không thấy long lanh lắm, trông mặt thấy dại dại thôi, cũng không giải quyết được gì đâu, không giúp được cái gì cả. Cả em chiên mày nữa, đi lấy chồng cũng chả ra gì. Hai đứa mày không giúp nhau, không nâng tựa đâu được tí nào đâu cả. Đấy, nên tôi mới đẻ con. Chắc chắn tao đẻ đấy là phải con trai, không phải vì rơi như bọn mày đâu. Tao lấy chồng tao phải với bố dưỡng mày phải để hai đứa con trai. Tao đẻ ra con gái bọn mày tao thấy chán lắm rồi. Đúng mày ấy, thằng Hoàng thì lấy không, chả có một cái đồng chính lễ nào. Cả thằng con Chiên nữa cũng không được giúp đỡ được cái gì cả, chả nên gì cả. Cho nên là tao mới lấy chồng. Nhớ ra tao lấy chồng bọn mày còn phải nhộn nhịp, phải lao đầu vào giúp đỡ tao chứ. Chúng mày còn phản đối, lên lên xuống xuống. Tất cả thì cái điều trên thì tao mới vội vàng lấy chồng. Tao lấy chồng thì cũng vì bọn mày chứ. Thôi mẹ, mẹ đừng nói những cái vớ vẩn như thế nữa. Nếu mà chủ đích của mẹ muốn lấy con trâu á, mẹ tự đi mà nói chuyện với anh Hoàng ấy. Mẹ không phải nói chuyện với con lan man như thế đâu, không phải vì cái nọ vì cái kia đâu. Thôi, con không nói chuyện với mẹ nữa đâu, con đi làm việc đây. Mẹ giúp con thì giúp, không thì mẹ đi về đi. Thế mẹ có giúp con không hay là mẹ đi về? Tao phải giúp mày, tao lên đấy tao phải giúp mày chứ. Mày giúp con à? Tao phải giúp mày để thằng Hoàng mua cho tao, lấy cho tao một con trâu trước chứ. Đi leo dốc đấy mẹ. Leo dốc này cũng đi được mà. Mẹ nghĩ lại đi, tối nay mẹ về bàn với bố Dượng đi, làm lại làm khoảng 20-30 mâm thôi, mẹ đừng có làm nhiều nữa. Bây giờ không bàn lại nữa, mẹ với bố quyết định rồi con ạ. Chỉ khó thôi, cố gắng thôi, làm nhiều mới được nhiều tiền mừng chứ. Làm nhiều con nghĩ là sẽ bị âm đấy. Không phải lo, con ạ, không âm được đâu. Mẹ nợ nhiều lắm ấy.
Khách của bố toàn khách VIP rồi mà, khách nhiều tiền rồi mà, không ấm đâu. Chắc mẹ giúp con bằng này thôi, xong mẹ về thôi. Mẹ đi về, mẹ đi qua đấy, mẹ khác không nói với thằng Hoàng. Nói với mày không có lợi ích gì cả, mày chả giúp được cái gì cả. Thôi thôi thôi. Nếu mà mẹ muốn về, mẹ về đi, để con tự làm được. Ừ, mẹ về thôi. Chắc giờ này là bố mày làm cơm chín rồi đấy, về biết ăn thôi. Thế mẹ về đi. Ừ, mẹ về đi. Ôi rồi, có một cây ở dưới cổ này tao giấm rồi. Sao mẹ làm gãy cây của con thế? Của mày hàng ngàn cây của thằng Hoàng, tao giấm một cây không được à? Mẹ ơi, mẹ biết không? Chăm bón bao nhiêu thì mới được bằng này cây đấy, sao mẹ lại làm gãy? Thôi, mẹ đi về đi. Gãy một cây không được à? Mày nói gì nhiều? Bảo đến giúp con thế lại làm cây gãy thôi. Kiểu gì mà làm cho cây gãy được thế này, ôi dồi ôi, phí quá đấy. Thằng này mẹ vào nhà nó cứ mãi đi làm việc của nó thôi, chả về quan tâm đến mẹ cả. Lúc mình không về thì nó không làm, lúc mình về nó giả vờ đi làm. Mẹ là bỏng cái gì vậy? Mẹ đi đâu về vậy? Mẹ đi thôi con rót nước cho mẹ uống đi, mẹ khát nước lắm rồi. Mẹ đi giúp con Khánh đi phát rừng, phát cây. Mẹ giúp vợ con à? Mẹ lắp cho mẹ uống nước đó. Mẹ uống nước đi. Mẹ Mà con thuê người đi phát máy thôi mà, dùng máy phát thôi mà, có phải thuê người đâu mẹ? Mẹ cũng phải đi giúp con. Con thuê 6-7 người đi dùng máy phát mà, con bảo là vợ con lên đấy chấm công nhưng là đi cùng với mọi người chỉ đạo thôi mà. Mày bảo lấy máy phát không được đâu. Mẹ với con Khánh con đi tỉa ra cái cây, tỉa cái cỏ dưới cây ra, không có cái máy nó phát đi phát lại là mất hết cây. Trước con cũng thuê mấy chị em đi tách gốc cây hết rồi mà, con biết mà. Dầm như vậy thì mình tách gốc ra để người phát máy theo sau, người ta nhìn thấy cây thì người ta phát chung nữa đúng không? Đây lúc nãy mẹ đi mẹ giúp thằng con Khánh ấy, nó tách ra đây. Làm được nhiều không mẹ? Được chứ, được nhiều chứ. Được việc mẹ mới về mà. Vâng, thế thì con cảm ơn mẹ. Thế con này hút thuốc à? Đây này, mẹ đã bảo từ đâu đi rồi, cái thuốc này là nó độc hại lắm, không phải hút đâu. Người mình đã không khỏe rồi, đã vô sinh rồi, mình còn hút cái này nữa là mãi sau nó còn không còn gì nữa, nó gầy gò đi hết đấy. Đấy, con nên bỏ cái thuốc này đi, không được hút đâu. Đấy, mẹ người tốt là mẹ bảo con thôi, như người khác ấy nó còn xui con hút.
hút cái này nhiều ấy, sớm thì gặp các cụ ấy. Mẹ nói như thế thôi. Nếu mà con nghe thì nghe, không nghe thì tùy con thôi. Nếu mà con mắc bệnh gì ấy, vợ mình còn trẻ ấy, con không biết tiếc à? Vâng, con không hút đâu mẹ. Đây là lúc đấy có mấy anh khách về người ta vào thì con để đây cho anh em nó hút thôi. Nếu mà có khách thì thôi mình bỏ cho khách cũng được. Vâng. Mẹ không biết, mẹ tưởng con hút thôi, con mẹ bảo thôi. Vâng. Hóa ra mẹ cũng biết là thuốc lá này là cũng có hại cho sức khỏe này. Có mà, mẹ biết mà. Mình xem tivi, xem điện thoại mình biết là điện thoại thông minh nó bảo. Thế bố rượu của con có hút không mẹ? Không, mẹ không cho hút đâu. À. Bệnh tật thì mẹ không cho hút đâu. Mẹ chọn chung, nếu mà hút thuốc mẹ không lấy đâu. Học người ta đã bảo rồi, hút thế này là có tác hại đấy. Ý mẹ nói là bảo khoa học là chứng minh là hút thuốc là có hại cho sức khỏe rồi đúng không? Sức khỏe đấy. Và cái đấy nói chung là nhiều người cũng biết mà, chẳng qua là người ta cứ nhắm mắt làm ngơ, coi nhẹ sức khỏe của mình, người ta cũng hút thôi. Bởi vì có nghĩ là cái tác hại của thuốc lá đối với sức khỏe nó là âm thầm, nó không phải là một phát rồi đến ngay. Có thể là một người hút có thể là một năm, vài năm hoặc chục năm thì sức khỏe nó mới tiến lên, nó mới xấu dần Đấy. Mẹ nhắc con thì con cũng cảm ơn. Có đứa gì cái thứ gì xấu xa như thuốc lá vậy mẹ cũng nhắc mọi người như vậy là tốt. Thôi, cái chuyện thuốc lá không nói nữa. À. Khoa học người ta đã bảo rồi, đã nói rồi. Thằng nào cũng biết để cái tác hại về sau đi kẻ đó. Bây giờ như thế này, mẹ định đi giúp con tách cái cây ở rừng về rồi, xong mẹ ghé vào đây mẹ muốn nói chuyện với con. Là bố với mẹ đã bắt nhau rồi, đám cưới cũng sắp đến rồi, xong là trước mẹ mới bảo là 30 mâm thôi, con cũng giúp con lợn rồi, bây giờ bố mẹ lại ban nhau lại làm 100 mâm. 100 mâm là mẹ? 100 mâm. Thì bây giờ con đi giúp mẹ lấy con trâu để khi mẹ cưới xong là lấy tiền mừng đi trả, giúp mẹ đi lấy mấy họ lấy trước đã. Thế thôi. Con mẹ và bố con là đi mua con trâu về cho mẹ. Sau đó là mẹ cưới xong mẹ lại lấy cái tiền mừng đám cưới của anh em về mừng bố mẹ đấy. Để đi trả con đúng không? Trả con. Chắc là không được đâu mẹ. Con hết tiền rồi. Với lại là con không nói lần thứ hai đâu. Con nói một là một, hai là hai. Con đã giúp mẹ con lợn rồi. Con lợn đấy là con nói rõ là từ đầu là con bảo con không lấy tiền, con giúp mẹ. Thế là con cho mẹ không con lợn đấy. Có như vậy thôi. Bây giờ mẹ muốn tổ chức to hơn hay là như thế nào cũng kể cả là mẹ chỉ có liên hoan 1-2 mâm thôi, không dùng hết con lợn mà con vẫn mua cho mẹ con lợn đấy. Đấy. Có thế thôi. Mà con nghĩ là sao mẹ với bố là cần phải tổ chức đám cưới to linh đình như vậy chứ. Mẹ với bố là nên tổ chức như ban đầu thì hay hơn, 20-30 mâm thôi, gọi là có đám cưới thôi mẹ. Tổ chức như vậy thì nếu mà có khách thật 100 mâm là cũng không sao, nhưng mà khi mẹ làm cỗ làm 100 mâm rồi thì đến lúc đấy mà khách không đến, hoặc là cũng đến gọi là 100 mâm đi, khi người ta đến cái phong bì anh em về mừng đám cưới của bố mẹ đấy, cái số tiền kia về không đủ chi phí thì sao, lúc đấy bố mẹ có tiền không để mà trả không? Tổ chức đám cưới nhiều người là không, người ta không tính lấy cái tiền đám cưới đấy, cái tiền mừng kia về để trả cái chi phí đấy đâu, người ta không tính như bố mẹ đâu. Bây giờ bố mẹ đã bắt nhau rồi con ạ. Bây giờ thì không bớt được đâu, cũng phải làm 100 mâm đấy. Đấy, con cố giúp mẹ đi mua con trâu về. Sau khi cưới xong thì bố mẹ sẽ khắc lấy cái tiền mừng để đi giả hộ con, trả cho con. Đấy, bởi vì là bố của con ấy nó chưa cưới lần nào đâu, nó muốn làm to, làm đinh đình một tí. Đấy, cái việc đấy con không phải lo đâu. Thôi, cái chuyện đám cưới của mẹ con đã nói rồi, con chỉ giúp mẹ con lợn thôi. Bây giờ mẹ muốn tổ chức to hay nhỏ hay là tổ chức bao nhiêu mâm, 100, 200, 300 mâm con không liên quan, con không quan tâm đâu. Đấy, tùy bố mẹ thôi.
Đến ngày cưới thì hai vợ chồng con đến giúp, con sẽ đi tiếp khách. Đấy, có như vậy thôi, mọi việc để bố mẹ khác lo. Với lại là bố mẹ cũng là người lớn rồi, lớn cả rồi, tự lực tự cường được rồi. Con không muốn can thiệp sâu quá vào chuyện của bố mẹ đâu. Nói vậy thôi. Mẹ thì bảo con lấy trước cho mẹ thôi mà. Sau khi đám cưới xong là mẹ bóc phong bì xong là mẹ trả con luôn thôi. Cái đấy con không quan tâm đâu, mẹ con nói rồi. Con chỉ giúp mẹ để con lợi thôi. Con nói một là một, hai là hai, con nói cái gì ra cái đấy, không nói lần thứ hai. Con chỉ giúp mẹ đúng bằng đấy thôi. Con không có thời gian nói chuyện với mẹ đâu. Mẹ là người lớn cơ mà, mẹ phải biết chứ. Mình ở đâu chứ. Bây giờ 100 mông cũng không phải đơn giản đâu. Mà bây giờ con tính nhá. Không giúp mẹ, bố mẹ được thì bố mẹ trả giờ công việc đi à? Còn không biết thì bố mẹ tổ chức làm sao mà phù hợp với hoàn cảnh của bố mẹ thôi. Năng lực của mẹ đến đâu thì mẹ làm đến đấy thôi. Bây giờ mẹ cứ làm mà ngoài khả năng của bố mẹ đi thì ngoài tầm với đi thì chả hứa là gì. Mình phải biết mình ở đâu chứ. Bây giờ cái tầm của bố mẹ chỉ 2-3 mâm thôi. Bây giờ mẹ với là 100 mâm. Thế là ngoài khả năng của bố mẹ rồi, mẹ phải hiểu như vậy. Mẹ tính xem, 100 mâm, mỗi mâm 6 người, 600 khách đấy. Cả họ hàng gia đình nữa. Đấy mẹ tính đi. 600 người đấy. Mẹ mời 600 người thì khách có đến hết 600 người không? Mẹ làm 100 mâm nữa lấy ế khoảng mấy chục mâm. Mẹ lấy tiền cho mẹ đắp vào cái chỗ cô ế kia. Mà con biết là khách của mẹ thì cũng toàn loanh quanh trong làng này thôi. Trước kia mẹ đi miền Nam suốt, mẹ có về đâu mà đi lấy ngày người ta đâu. Lúc con người ta cưới thì mẹ có ở đây đâu. Mẹ mới về đây chưa được mấy năm. Anh em họ hàng bạn bè cưới mẹ không có mặt. Như vậy mẹ đi phong bì, mẹ đi xếp bờ đi phát cho người ta nhận đấy. Nhưng mà người ta có đến không? Hoặc đến người ta có mừng như mình không? Tính lại đi mẹ. Chuyện đấy không phải lo đâu con ạ. Mẹ đi phát thêm mời đấy. Xong là mẹ muốn phát thêm mời xong mẹ lại mời mồm nữa. Mọi người ai cũng bảo là hôm ấy về cơ. Mẹ đi mời phát thêm mời thì không có ai là từ chối bảo không về đâu. Ai cũng bảo về hết mà. Mẹ này, mẹ đi mời người ta như vậy thì chẳng nhẽ người ta từ chối luôn thẳng vào mặt mẹ à? Người ta cứ như vậy nhận phong bì nhận cái thiệp cưới như vậy. Mẹ mời thì chẳng nhẽ người ta từ chối luôn à? Đến lúc làm cưới rồi thì người ta sẽ đầy lý do ra, đúng không? Cái đấy mẹ biết thừa mà. Thôi cái con nói nữa thôi, mẹ cứ đi về. Con có việc. Thế con không nói nhiều nữa. Thôi, thế chúng mày không giúp được thì thôi. Thì hai vợ chồng tao mất lo. Tao lấy chồng cũng vì hai vợ chồng mày thôi. Sao lại vì hai vợ chồng con? Vì hai vợ chồng con thế nào tí con về con hỏi Khánh mới biết. Bây giờ mẹ không nói nhiều đâu để đi về.